Chào bạn, tôi là Linh An, một yêu ma thời hiện đại. Không hút máu, không làm phép, cũng chẳng bay đêm. Thứ tôi cần là cơ bắp, gương mặt đẹp trai và độ dài bản đôn đủ để thăng cấp. Nghe có vẻ mê tín nhỉ? Nhưng đúng đấy, tôi sống bằng năng lượng gợi cảm và mỗi lần lên cấp, tôi lại có thêm một năng lực mới. Lần gần nhất, tôi vừa xem phim 18 xong thì nhận được quà. Bạn đã mở khóa kỹ năng nhìn thấy số đo đặc biệt của đàn ông. Và từ khoảnh khắc đó, tôi biết đời mình sang trang. Quân Phi, người tôi từng mê đắm suốt 2 tháng trời, chỉ có 12 cm. Còn một người, một mọt sách ít nói, cặp kính gọng đen, dáng cao ráo, trắng trẻo, tên Trình Duy thì lại lặng lẽ mang theo con số 23. Từ một cái va nhẹ nơi hành lang, tôi bắt đầu kế hoạch săn gà cơ bắp. Không phải ai cũng đáng để yêu, nhưng có những người chỉ cần nhìn một lần là bạn biết. Muốn thử? Đây là câu chuyện về tôi, một yêu ma mặt dày và người con trai duy nhất khiến tôi tự nguyện bỏ chạy đêm để ở lại cạnh giường anh. Yêu ma cấp mắc săn gà cơ bắp bắt đầu rồi đấy. Đừng chớp mắt nhé, vì nếu lỡ nhìn vào đôi môi của Trình Duy, bạn cũng sẽ nghiện như tôi thôi. Có những ngày, yêu ma như tôi không cần ra ngoài hút sinh khí, cũng chẳng cần động chạm da thịt ai, chỉ cần nằm lười trên giường, đắp mặt nạ và xem vài bộ phim 18 là đủ để thăng cấp. Tôi là kiểu yêu ma thế hệ mới, yêu ma đô thị, yêu ma công nghệ, yêu ma thích gối ôm hình cá mập và trà sữa trân châu đường đen. Tôi tên là Linh An, và đêm đó, khi đồng hồ điểm đúng 3 giờ sáng, giữa tiếng rên nhẹ nhàng trong bộ phim đang chiếu dở và gói snack chưa mở đến một nửa, màn hình hệ thống hiện lên dòng thông báo. Chúc mừng, bạn đã thăng cấp yêu ma cấp 7. Tôi suýt nghẹn vì đang uống nước. Và như một phần thưởng kỳ diệu từ vũ trụ, tôi bỗng thấy mọi người đàn ông xung quanh mình đều có một con số nhỏ lơ lửng trên đầu. Không phải ngày sinh, không phải số điện thoại, mà là số đo chiến lực bản đôn của họ. Tôi im lặng, đờ người, ngay sau đó là tràng cười không kiểm soát nổi. Trời ơi, đây là năng lực yêu ma đỉnh nhất mà tôi từng nghe đến. Nhìn phát biết ai đáng để đầu tư, ai nên block vĩnh viễn. Tôi test thử ngay sáng hôm sau. Đối tượng đầu tiên là Quân Phi, nam thần trường tôi, người từng khiến tôi mòn mỏi đeo đuổi 2 tháng trời. Cao to, trắng trẻo, bơi đẹp, gym đều, múi nổi như bánh chưng ép khuôn. Con số trên đầu hắn hiện ra rõ ràng, 12. Chấm. Hết. Tôi đứng hình mất 3 giây, quay lưng đi không một lời từ biệt. Tạm biệt nhé, đẹp trai phông bạt. Ngay cả yêu ma cũng không đủ năng lượng để duy trì tình cảm này. Sáng hôm đó, sau cú vỡ mộng Quân Phi, tôi uể oải đến lớp, thề sẽ sống chậm lại, nghĩ khác đi, yêu muộn hơn. Thế rồi tôi va phải một người, không mạnh, nhưng đủ để khiến chai nước trong tay tôi rơi xuống đất. Tôi ngẩng đầu định xin lỗi và mắt tôi lập tức dừng lại ở con số lơ lửng phía trên đầu cậu ta, 23. Tôi há hốc mồm. 23. Không phải ai cũng có, không phải ngày nào cũng gặp. Người trước mặt tôi là Trình Duy, học bá nổi tiếng với thành tích toàn điểm tuyệt đối, tính cách trầm tĩnh, gần như không giao tiếp với ai ngoài giáo viên. Tóc anh ấy dài, rủ xuống quá vành tai, cặp kính gọng đen khiến gương mặt anh trông càng thêm lạnh lùng. Nhưng bù lại, môi anh ấy lại đỏ thắm và dày hơn mức bình thường. Loại môi chỉ cần nhìn là đã khiến người ta muốn phạm tội. Còn vóc dáng, ôi trời, lúc va vào, tôi cảm nhận rõ lồng ngực rắn như đá cẩm thạch, hơi thở nhẹ nhưng sâu. Cả người anh ấy như một hộp quà được gói kín, và tôi là con mèo đang tò mò muốn bóc thử duy băng. Tôi cúi xuống nhặt chai nước, nhưng tâm trí không rời khỏi con số 23 ấy. Người ta bảo, yêu ma không nên dính vào người trần gian. Nhưng tôi biết rõ, tôi sinh ra là để phá luật. Anh ấy vội vã hỏi. Cậu có sao không? Tôi gật đầu. Nhưng trong đầu tôi nghĩ, không sao, chỉ là tim hơi đập nhanh. Và tay hơi ngứa muốn thử bóp bắp tay cậu lần nữa. Tôi bước qua anh, nhưng trước khi rời đi, vẫn không quên liếc nhìn lại một lần nữa. Con số 23 vẫn ở đó, lấp lánh như lời mời gọi. Buổi học hôm ấy, tôi đổi chỗ. Tôi Linh An, yêu ma cấp 7, chính thức bước vào giai đoạn săn gà cơ bắp, đối tượng, học bá lạnh lùng,
Trình Duy. Và tôi thề, tôi sẽ không dừng lại cho đến khi cắn được một miếng. Từ hôm ấy, tôi bắt đầu chính thức chuyển mục tiêu. Giờ ra chơi, tôi không còn lượn lờ quanh phòng gym để vô tình đụng độ Quân Phi nữa. Thay vào đó, tôi chăm chỉ đến thư viện nơi mà người ta bảo là nơi chết chóc của ham muốn, nhưng với tôi, là thiên đường của săn mồi. Mồi ở đây tên là Trình Duy, cao 1m89, chỉ số thông minh vượt ngưỡng, cơ bắp ngầm kín như kho báu quốc gia, và đặc biệt ngại giao tiếp y như mấy chú cún lần đầu gặp người lạ. Một bữa học, tôi lén đổi chỗ ngồi chỉ để được ngồi cạnh anh ấy. Mỗi lần giả vờ hỏi bài, tôi đều tranh thủ, sờ thử chút bắp tay, khẽ chạm vai, hoặc dựa người nghiêng một chút cho sát sát. Anh ấy không phản ứng nhiều, chỉ đỏ mặt, khẽ cúi đầu tránh ánh mắt tôi. Mỗi lần như vậy, tôi lại thấy tim mình hơi thắt lại. Lúc đó tôi mới hiểu cơ bắp không phải thứ duy nhất khiến tôi bị hút vào anh. Giáo viên gọi tôi đứng lên trả lời câu hỏi. Tôi đứng dậy, đầu óc vẫn mải miết nhớ đến bữa sáng anh ấy ăn gì, môi anh ấy dày cỡ nào, và có đáng để cắn không. Tôi lắp bắp chưa kịp mở miệng, bên cạnh có tiếng nói nhỏ nhẹ. Ý a, câu trả lời là ý a. Tôi liếc nhanh sang bên, Trình Duy đang nghiêng người, mắt không nhìn tôi, nhưng tay anh vẫn đẩy nhẹ cuốn vở về phía tôi để tôi chép cho kịp. Tôi lặp lại câu anh nói, giáo viên gật đầu, cho ngồi xuống. Tôi cười toe toét, nhìn sang thì, anh đỏ mặt. Trời đất ơi, tôi là người được cứu nguy mà mặt còn tỉnh bơ. Còn anh kẻ cứu người lại đỏ như trái cà chua chín, đáng yêu gì đâu không biết. Hôm đó, tôi cố ý kéo anh ra hành lang sau giờ học. Cuối tuần này lớp mình có tiệc hồ bơi đấy, anh đi không? Anh khựng lại, như thể bị lỗi xử lý thông tin. Tiệc, hồ bơi. Tôi gật đầu, nhấn giọng. Bơi đấy, mặc đồ bơi. Tai anh ấy lại đỏ nữa, mà lần này đỏ đến tận cổ. Tôi nhón người chọc nhẹ vào cánh tay rắn như thép nguội của anh. Em đi, anh đi không? Sau 3 giây im lặng, anh gật đầu. Nhỏ xíu, nhưng gật. Hôm sau, tôi đến trễ, tắc đường, nhưng ngay khi bước vào khu villa sang trọng với làn nước xanh ngọc long lanh, đập vào mắt tôi là anh. Trình Duy ngồi một góc, khăn tắm quấn quanh vai, áo thun trắng rộng thùng thình, tóc búi gọn sau đầu. Anh như một chú chó to lông xù được tắm sạch và chải chuốt. Tôi chạy đến, vừa thở vừa hỏi. Anh đợi lâu chưa? Anh lắc đầu, ánh mắt sáng lên một cách lặng lẽ. Không hiểu sao tim tôi hẫng một nhịp. Quân Phi thì đang ở hồ bơi, vừa bơi xong. Hắn từ dưới nước bước lên như đang quay slow motion cho quảng cáo sữa tắm. Thấy tôi ngồi cạnh Trình Duy, hắn cau mày, chống tay lên thành bể. Ủa, hôm nay không theo anh à? Tôi lười nhìn hắn, chỉ đáp hờ hững. Em thay khẩu vị. Hắn nhếch môi. Tên mọt sách này bơi được không? Tôi quay sang Trình Duy, nháy mắt. Anh xuống bơi đi, cho họ biết ai là con cá cơ bắp thực thụ. Anh chần chừ giây lát, rồi đứng dậy tháo khăn. Tôi nín thở. Chiếc áo thun trắng bị kéo lên để lộ cơ bụng số 11 hoàn hảo. Anh nhảy xuống nước, dáng bơi mạnh mẽ, dứt khoát và siêu gợi cảm. Cuộc đấu bóng dưới nước diễn ra sau đó như một cuộc đọ testosterone giữa cơ bắp thật sự và phông bạt sân khấu. Dù đội Trình Duy toàn những thanh niên sợ Quân Phi không dám chơi thật, anh vẫn dẫn dắt cả đội thắng 3-0, tôi cổ vũ đến mức khản cả giọng. Khi anh quay người nhìn tôi, mái tóc ướt sũng dính sát vào trán, môi hơi hé, lồng ngực phập phồng vì vận động, tôi thấy mình muốn ôm anh ngay giữa sân. Mấy cô bên cạnh tôi rít lên. Anh đó là ai vậy? Trời ơi đẹp trai quá à? Tôi cười, nhưng nụ cười ấy, vừa tự hào, vừa lo. Tôi bước xuống lối hồ bơi định gọi anh lại, thì chẳng may trượt chân và rơi thẳng vào lòng anh. Tôi ngồi trên đùi anh, hai tay chống lên vai anh, cơ thể anh nóng bừng, run nhẹ. Còn tôi thì cảm thấy một thứ rất khó diễn tả đang kề sát bên hông mình. Tôi liếm môi, cúi sát mặt. Tóc anh đẹp đấy, mà cái kẹp em tặng đâu rồi? Anh nuốt nước bọt. Em nói để mắt ra trông dễ thương, nên anh buộc lại.
ngoan ghê. Tôi gỡ dây buộc tóc của mình, vòng lên cổ tay anh như một chiếc bùa tình yêu. Từ giờ, anh chỉ được để mắt ra khi có em nhìn. Sau màn rơi hồ bơi vô tình nhưng có ý, tôi ướt sũng từ đầu đến chân, còn Trình Duy thì như một chú nai ngơ ngác bị dính bẫy. Anh bối rối, ngập ngừng hỏi. Cậu, có mang khăn không? Tôi lắc đầu, cười nửa miệng. Không, em hay quên, nhưng anh thì có nhà gần đây đúng không? Trình Duy gật nhẹ. Tôi nghiêng đầu, chớp chớp mắt. Vậy, anh cho em đến sấy đồ với nhé. Có một khoảng im lặng ngắn, rồi anh gật đầu. Cổ tay đỏ hồng lên như một dấu hiệu cảnh báo sắp nổ máy. Nhà Trình Duy nằm trong một khu phố yên tĩnh. Không sang trọng quá mức, nhưng gọn gàng, ấm áp và có cảm giác rất anh. Tôi đứng trước phòng tắm, áo quần ướt sũng, gió máy lạnh phả ra từ hành lang khiến tôi rùng mình. Trình Duy, anh có đồ cho em mượn không? Phía ngoài cửa vang lên tiếng đáp nhẹ như hơi thở. Có, anh để một bộ ngoài cửa nhé. Tôi mở hé cửa, thấy áo sơ mi trắng được gấp gọn gàng. Bên dưới là một chiếc quần jean nam ống dài. Tôi thử quần, không vừa, đành khoác tạm sơ mi. Tay áo dài quá nên tôi phải sắn lên ba nấc. Tóc sấy khô, mặt nhẹ son, và tôi bước ra khỏi phòng tắm như bước vào một trận địa đầy toan tính. Trình Duy đang cắt rau trong bếp, mùi hành tỏi thơm dịu lẫn trong tiếng dao lách cách. Tôi đứng tựa cửa bếp, không nói gì, chỉ nhìn. Áo thun ôm sát lưng anh, vải dính nhẹ vào da sau lưng vì mồ hôi. Cánh tay thon dài, khỏe khoắn, mỗi động tác gọt cà rốt đều như một đoạn phim chậm. Trời ơi, tôi nghĩ, nếu một ngày anh mặc tạp dề, không áo bên trong, đứng nấu ăn cho tôi, chắc tôi ngất. Anh quay lại, nhìn thấy tôi đang mặc áo sơ mi của mình như váy ngủ, tay khựng lại giữa chừng. Cậu, tắm xong rồi à? Anh đang nấu chút gì cho cậu ăn? Tôi bước lại gần, ngẩng đầu nhìn anh, cố tình mím môi như thể đang nhịn điều gì đó. Rồi tôi nói, thật nhỏ. Em đói, nhưng không phải đói cơm. Nói xong, tôi túm cổ áo anh kéo nhẹ xuống và hôn. Không sâu, nhưng đủ để tôi cảm nhận được một loại vị rất riêng, mát, thanh và sạch. Giống hệt như con người anh dù chẳng trang điểm, chẳng xịt nước hoa, vẫn khiến người ta muốn say. Tôi thả người xuống ghế, rút trong túi ra một chiếc bánh kem nhỏ xinh. Anh biết không, yêu ma như em không ăn đồ người thường, nhưng bánh kem thì có thể. Tôi dùng đầu lưỡi liếm nhẹ một đường kem, đôi mắt nhìn anh. Anh, đỏ mặt quay đi, nhưng không rời khỏi tầm quan sát của tôi. Tôi cắn một miếng bánh, rồi thì thầm. Ngon lắm, anh muốn thử không? Không khí bỗng chậm lại, Trình Duy không trả lời, nhưng tay anh, đặt trên bàn, đã siết nhẹ. Tôi biết, lửa đã bén. Tôi nằm vật ra sofa, tay ôm bụng. Em no quá, chắc em ngủ một lát. Khi tỉnh dậy, ánh đèn ngủ mờ ấm chiếu nhẹ từ đầu giường. Mắt tôi chưa mở hẳn đã thấy thân trên không áo của ai đó đang nằm bên cạnh. Tôi giật mình, nhưng thay vì la hét, tôi mỉm cười. Lồng ngực anh phập phồng, mái tóc anh rối nhẹ vì bị tôi vò khi nãy. Còn chiếc dây buộc tóc tôi tặng vẫn quấn ở cổ tay anh như một minh chứng. Cậu tỉnh rồi à? Giọng anh nhẹ như tiếng đàn piano buổi sớm. Tôi không đáp, chỉ vươn tay ra, vẽ vòng tròn bằng ngón tay lên ngực anh. Anh ấm quá. Anh cười khẽ, vuốt tóc tôi. Muốn ăn gì không? Anh có nấu sẵn rồi. Tôi lắc đầu, nhìn thẳng vào mắt anh. Không, em vẫn muốn ăn bánh kem. Anh im lặng một chút, rồi khẽ gật đầu. Vậy lần sau anh làm nhiều hơn. Tôi ngồi dậy, lười biếng khoác chiếc sơ mi anh đưa ban nãy, còn hơi ẩm mùi da thịt sạch sẽ của anh. Anh bước tới, định đưa tôi bộ đồ khô khác. Tôi níu tay anh lại. Em thích cái này hơn, chưa muốn thay đâu. Ánh mắt anh dừng trên tôi, nhẹ nhàng, mà như đang cất giấu một cơn bão. Tôi nhìn xuống tay anh, rồi khẽ hỏi. Tay anh có bị cắn mạnh quá không? Em xin lỗi. Anh lắc đầu, khẽ nói.
Không sao, nếu có để lại sẹo, em sẽ không thích anh nữa sao? Tôi cúi đầu, khẽ cười. Nếu là sẹo của em để lại, thì em sẽ yêu thêm gấp đôi. Sau một đêm ở nhà Trình Duy, tôi tỉnh dậy với tâm trạng kỳ lạ. Cảm giác như bản thân vừa bước một bước dài từ thử thính sang dính thính. Anh vẫn nằm đó, bên cạnh, mắt nhắm hờ, lồng ngực trần khẽ phập phồng theo nhịp thở. Tôi đưa tay vẽ nhẹ một vòng tròn lên ngực anh, chân mịn, ấm áp. Giống như lòng tôi lúc này, hơi sợ, hơi háo hức và có chút dịu dàng. Buổi chiều hôm ấy, tôi và Trình Duy quay lại tiệc hồ bơi để trả đồ. Tôi mặc váy, anh mặc áo sơ mi trắng giản dị. Tay anh vẫn đeo sợi dây buộc tóc tôi tặng. Tôi nhìn thấy, nhưng không nói gì. Ở giữa khu sân, Quân Phi đang chơi bóng nước, ném mạnh quả bóng vào khung lưới. Cả người ướt đẫm, ánh mắt vừa chán chường vừa bất mãn. Khi hắn thấy tôi đi bên cạnh Trình Duy, tay còn khẽ chạm tay, môi hắn cong lên, ánh nhìn đầy khiêu khích. Hắn chống tay lên thành bể, bước lên khỏi nước, từng giọt lăn xuống thân thể như tượng tạc. Rồi hắn tiến đến, chắn ngay trước mặt tôi. Xem xong rồi, hài lòng chưa? Tôi nhướng mày. Gì cơ? Em ở đây để chọc tức anh đúng không? Tôi cười nhạt. Không, em ở đây để cảm nhận sự trưởng thành của mình và sự tụt hạng của người khác. Quân Phi khựng lại. Anh cho em cơ hội quay lại đấy. Trước kia theo anh không phải rất vui sao? Bây giờ vì một tên mọt sách mà thay lòng à? Tôi nghiêng đầu, chớp mắt. Anh nghĩ mình là cái gì vậy? Bản nâng cấp à? Hắn cau mày, giọng trầm xuống. Vậy được, anh tuyên bố, tối nay em là bạn gái anh. Quay lại đi, chúng ta bắt đầu lại. Trình Duy, nãy giờ vẫn đứng im, cuối cùng cũng khẽ tiến lên một bước. Không chen vào, không giành giật, nhưng ánh mắt anh rất rõ là sẽ không nhường. Tôi nhìn Quân Phi, chậm rãi gỡ từng ngón tay hắn đang cố níu lấy cổ tay tôi. Không, em đã bỏ anh từ lúc chọn nhìn sang người khác, và người đó không phải để anh khinh thường. Tôi quay người, bước về phía Trình Duy. Anh đứng im, như chờ đợi. Tôi khẽ nhón chân, kiễng lên hôn vào môi anh. Chỉ một cái chạm rất khẽ, nhưng là một lời tuyên bố. Phía sau lưng tôi, Quân Phi bật cười lạnh. Được lắm, Cố Linh An, rồi em sẽ hối hận. Cái loại mọt sách đó, đến bơi còn không giỏi bằng anh, có gì hơn. Tôi quay lại, mắt ánh lên sắc lạnh. Hơn ở chỗ, anh ấy không cần khoe mà vẫn có giá trị. Tối hôm ấy, tôi và Trình Duy ngồi trong thư viện. Giữa tiếng điều hòa nhẹ và ánh đèn trắng, tôi nghiêng đầu nói nhỏ. Hôm nay anh ngầu ghê. Anh đỏ mặt. Anh, không quen bị khen đâu. Tôi ngả người sát vào, tay chạm nhẹ lên cổ tay anh. Quen dần đi, em sẽ khen suốt đời. Anh khựng lại, hơi thở nặng hơn, đôi mắt sâu như nước. Rồi anh cúi đầu, thì thầm. Cậu, thật sự chọn anh à? Tôi gật đầu, nghiêng đầu hôn lên má anh một cái. Em chọn rồi. Từ sau nụ hôn hôm đó, tôi biết mình không còn chơi đùa nữa. Với Quân Phi, tôi từng ham vui, nhưng với Trình Duy tôi bắt đầu muốn giữ. Muốn chạm, nhưng cũng muốn được chạm. Muốn ôm, nhưng cũng muốn được ôm trọn. Và đáng sợ hơn, tôi muốn chỉ một mình anh biết được những gì ẩn sau cái vỏ yêu ma dày dạn của tôi. Tối ấy, tôi lại ở nhà anh, không mượn cớ, không bị ướt đồ. Chỉ đơn giản là tôi muốn gần hơn. Trình Duy vẫn như mọi khi nhẹ nhàng, vụng về và dịu dàng quá mức cần thiết. Anh vẫn cẩn thận gấp gọn từng chiếc áo, chuẩn bị nước ấm cho tôi rửa tay và đặt một hộp nhỏ pudding trứng lên bàn như một món tráng miệng đầy ý nghĩa. Cậu ăn đi, tự tay anh làm đấy. Tôi mỉm cười, ngồi xuống, nhưng thay vì cầm thìa, tôi chỉ đưa tay chỉ vào cổ anh. Trước khi ăn, em muốn hỏi chút. Cái vết cắn hôm trước, vẫn còn à? Anh đỏ mặt, tay bất giác kéo cổ áo che đi. Không sao, không cần bôi thuốc đâu. Tôi cau mày, giọng chậm lại. Nhưng nếu để lại sẹo,
Anh khựng lại, rồi bất ngờ tiến sát, thì thầm. Em sẽ ghét anh nếu có sẹo sao? Tôi nhìn anh thật lâu, rồi cười khẽ. Nếu là sẹo của em sẽ yêu gấp đôi. Tôi bỗng cảm thấy nóng. Nóng thật sự, như có luồng lửa nhỏ đang cuộn lên từ bụng, lan dọc theo sống lưng rồi dồn lên má. Tôi biết chuyện gì đang xảy ra. Cấp độ yêu ma của tôi vừa tăng, và hệ thống của tôi báo động thể chất quá gần gũi, kích hoạt chu kỳ phát nhiệt. Tôi thở gấp, tay siết nhẹ mép bàn. Trình Duy thấy thế, lo lắng. Cậu, bị sốt à? Tôi gật đầu, không dám nhìn thẳng vào anh. Giọng tôi khàn hẳn. Có thể em, cần anh hôn một cái. Anh sửng sốt, mắt mở to, rồi cúi đầu, run rẩy đặt môi lên trán tôi rất nhẹ. Thế này được không? Tôi không nhịn được nữa, túm lấy cổ áo anh, kéo xuống. Lần này là môi chạm môi, không lướt, không thăm dò, mà là hôn thật. Không gian lúc ấy như ngừng lại. Tôi trèo lên người anh, tay lần ra sau gáy, cảm nhận rõ độ nóng qua từng đường gân cổ. Anh nằm im như không dám thở. Tôi thì thầm. Giờ là lúc anh nên ngã xuống. Trình Duy, ngoan ngoãn nghe lời. Tôi chống tay trên ngực anh, thấy hơi thở anh dồn dập, thấy ánh mắt anh long lanh như sương mai đọng nước. Và tôi biết mình không phải yêu ma vô tâm nữa. Tôi là một đứa con gái, yêu một người con trai, rất chân thật. Tôi không đi xa hơn, không cần thiết. Chỉ cúi đầu, gặm nhẹ lên cổ anh, rồi khẽ nói. Anh là người đầu tiên em thấy, không cần ăn mà vẫn no. Anh cười khẽ, vòng tay ôm chặt tôi. Cậu là người đầu tiên anh để chạm vào tim mình. Sáng hôm sau, tôi tỉnh giấc giữa tiếng chim nhẹ ngoài ban công, đèn ngủ vẫn mờ. Và anh vẫn nằm đó, chân trụi phần trên, tay vẫn đeo dây buộc tóc tôi tặng. Anh khẽ nghiêng người, thì thầm bên tai tôi. An An, cậu thích tớ ở điểm nào? Tôi ngẫm một lúc, rồi thản nhiên đáp. Em thích cái thắt lưng của anh. Anh bật cười, nhưng rồi, ánh mắt lại dịu xuống, trầm hẳn. Anh sẽ không để em thấy chán đâu. Tôi ngẩng lên, và thấy trong mắt anh là một vùng sâu thẳm không đáy. Anh cúi sát, thì thầm như rót mật vào tai. Sẽ có một ngày, kể cả những loại thể dịch tầm thường cũng không làm em thỏa mãn nổi nữa. Em sẽ nghiện đến mức muốn nuốt cả xương tủy của anh, và đến lúc đó. Tôi nuốt nước bọt. Anh mỉm cười. Thì anh cũng cam tâm tình nguyện dâng hết cho em. Tôi, Linh An, yêu ma cấp mắc. Từng nghĩ mình sinh ra để ăn chơi và thăng cấp. Nhưng rồi, lại vì một mọt sách cơ bắp mà tự nguyện dừng lại. Tình yêu thật sự, hóa ra không cần quá to tiếng. Chỉ cần có một người, đứng yên để em tiến lại gần. Và khi đã gần rồi, thì đừng hòng thoát.